tay kìa đây. Vâng. Ba. Mua anh em không? Mua cho anh em không? Ba. Bác mới con bay tha cái trong cái làng bạc mấy cái trong đây view. Vô ăn kem thôi. Vô ăn kem. Chậm lên. Để coi giờ đang cream.
lịch kìa đấy. Đấy lại chết lắm này. Let's go rồi. Ba chai. Ngại ngại luôn lên ngon á. Mê khổ tái. Mê nhưng mà nhằm bài á, mê không nhằm
ông bay mới bắn Vậy của mình chưa thì lại sao cái không có gì vậy mới ghép à? đang kho thì mình bán kho là bán chứ ta luôn kho. đây mà hôm anh